Và xin được phép thầy giới thiệu em tên là Hoàng Đăng Mơ. Và Hoàng Đăng Mơ ngày hôm nay sẽ cùng đồng hành với tất cả mọi người để đón chào một chương trình siêu xe Subaru. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và lời nói đầu tiên thì tôi xin phép cáo lỗi với tất cả quý vị khán giả đang theo dõi là trong suốt những ngày vừa qua, Hoàng cũng như tất cả mọi người trong ekip đã phải cháy hết năng lượng của mình để quý vị có thể nghe được cái giọng của Hoàng nó không được như bình thường nữa, và cả tầm khoảng chỉ hơn 1 tiếng nữa thôi, và chúng tôi sẽ không còn nói được tiếng người nữa. Đương nhiên có bao nhiêu mình sẽ chơi với nhau bấy nhiêu, nên tất cả sẽ sẵn sàng. Everybody say yeah! Các bạn ơi, bên đây những thứ vỗ tay của mọi người được nào? Vỗ tay thử nào! Cái tôi bởi vì rất sweet, nếu như chúng ta cổ vũ càng nhiều hơn thì ông ấy sẽ biểu diễn càng ngày càng hăng say hơn nữa. Và bên cạnh đó xin mời quý vị lắng nghe được lời chia sẻ đến từ ban tổ chức. Chúng ta theo dõi và không vượt qua hàng rào bảo vệ nó rất nguy hiểm quý vị ạ. Thế thì con quỳ phụ huynh nào dựa theo các con em thì hãy trông con em thật cẩn thận. Bên cạnh đó xin mời quý vị hãy giữ gìn tư trang cá nhân của mình thật cẩn thận để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và bên cạnh đó chúng ta cố gắng không xả ra quý vị nhé. Và sau khi kết thúc buổi chương trình thì dưới chân chúng ta có những vật dụng cần bỏ vào thùng rác, thì xin mời quý vị cùng hợp tác với ban tổ chức cầm những vật dụng đó lên và sẽ bỏ vào thùng ở đằng kia. Sẽ có rất nhiều phần quà may mắn dành cho chúng ta ngày hôm nay, và một trong những phần quà đó nó rất ý nghĩa và không phải bất cứ đồng tiền nào có thể mua được. Đó chính là cơ hội để quý khách có thể lên xe trực tiếp được lái xe chung với ông Rất Sweet, một cảm giác cực kỳ mạnh, cực kỳ đã, và chúng ta có thể thưởng thức được tay lái của ông ấy phải điêu luyện và chuyên nghiệp như thế nào, cũng có thể chinh phục và làm được rất nhiều kỷ lục Guinness. Và không biết buổi chiều ngày hôm nay ai muốn lên xe cùng với ông Rất Sweet không? Ông có mở rất tinh thần phục vụ như vậy, chúng ta phải tạo cái niềm mạnh trong mắt ông Rất Sweet để ông ấy có thể mời mình lên xe. Và trước khi lên xe, chúng tôi sẽ mời quý vị ký tên vào bản cam kết cùng với ban tổ chức để đảm bảo đầy đủ 100% thể lực của mình, cũng như tinh thần rất bình thường và khỏe mạnh. Bên cạnh đó, chúng ta sẽ có một sức khỏe thật tốt, không ảnh hưởng đến hệ tim mạch hay thần kinh hay bài tiết phải thật tốt. Chúng tôi không muốn có tình trạng làm ướt xe, làm dơ xe rất mắc tiền quý vị ạ. Đây chính là một trong những chiếc siêu xe nổi tiếng thế giới, Subaru WRX STI. Một trong những niềm tự hào của Subaru, cũng là một biểu tượng rất đáng nhớ của những đường đua rally. Và nếu như quý vị nào đã từng chơi game đua xe rồi thì chiếc xe này chính là một trong những chiếc xe lựa chọn hoàn hảo nhất. Và bên cạnh đó với cỗ máy cực kỳ hiện đại và cực kỳ mạnh mẽ, với công suất là 305 mã lực và mô men xoắn lên đến 407 Nm quý vị. Nếu như một chiếc xe máy bình thường chúng ta sẽ có 10 cho đến 20 Nm mà thôi, thì với mô men xoắn 407 thì quý vị có thể tưởng tượng sức mạnh và sức khỏe nó như thế nào. Và đây đó mặc dù di chuyển với tốc độ rất cao nhưng khả năng cân bằng của xe là hoàn hảo. Và bên cạnh đó tất cả mọi chi tiết trên xe sẽ hỗ trợ rất nhiều trong Rất Sweet bảo vệ được tính mạng an toàn của những người ngồi trên xe. Và bây giờ chỉ còn 1 phút nữa chúng ta sẽ được thưởng thức những pha trình diễn xe hơi cực kỳ đẳng cấp thế giới đến từ Hyundai Rất Sweet. Và quý vị có thể thấy từ xa hai chiếc Subaru Forester IL đang sẵn sàng ở vị trí của mình với vai trò sẽ làm những chiếc ngày vật để khiến cho ông Rất Sweet phải gặp gỡ rất nhiều sự khó khăn trong tay lái của mình.
But thank you for a wonderful reception. Lovely to see you. Thank you for coming. I love performing for you people here in Saigon. You are the best audiences in the world. You made me so happy. Look at all these smiling faces here. Do you see? Thank you so much today. Và thật sự hôm nay rất hạnh phúc khi quay trở về đây để nhìn ngắm là những gương mặt đáng yêu của tất cả mọi người cùng những nụ cười trên môi. Và bây giờ hãy sẵn sàng để lượt xe cùng với Mr. Rosby. Và bây giờ sẽ là phòng trình diễn đầu tiên. How about your first performance, please? Well, we're going to start with a few maneuvers now set Guinness World Records for over the years. This first one, you've all seen it on the movies where a car gets up to maximum speed in reverse, spins around the forward direction. I set the Guinness World Record for doing that in the tightest space. So we're going to get flat out from that end, spin between these two cars, and then hopefully stop before we get to those people down there who've obviously never seen my display before. Okay, thank you. Cái thú vị và bây giờ sẽ là phần trình diễn đầu tiên rất nguy hiểm như vậy ạ. Ông ấy sẽ dè xe với tốc độ cực kỳ cao, sau đó thực hiện một pha xoay trơn, có nghĩa là quay đầu 180 độ và phải dừng một cách an toàn ở điểm cuối đằng kia. Nếu như không dừng đúng chính xác vị trí, rất có thể sẽ có trường hợp chiếc xe sẽ bay thẳng vào hàng ghế khán giả đằng kia. Nên tất cả mọi người hãy sẵn sàng thất bại nhẹ để cầu nguyện như nào. Còn bây giờ ai muốn lên xe cùng với trong xin mời người đẹp, xin mời bạn. Rất dễ thương, xin mời. Rõ ràng là Will Smith có ánh mắt thẩm mỹ rất cao, rất đẹp sống Will Smith. Oh yeah, Hello. Lovely to meet you. And your name is? You can call me Sugar. This is the easy way to call my name. Sugar. Yeah. How sweet. So are you married? Yes. No. Chưa lấy chồng. Only to know. Would you like to get married? Huh? Will be. Em có chịu lấy anh không? Có chịu lấy ông làm chồng không? Không được mà con thôi. Can I take you for a drive in my car? Và bây giờ hãy sẵn sàng lên xe chứ. Yes. Okay, ready and stand by, ladies and gentlemen. Coi chừng níu tim. Và bây giờ quý vị hãy sẵn sàng với của mình. Di chuyển xe với tốc độ cực kỳ cao. Và bây giờ sẽ là trong một đầu tiên. Không biết điều này sẽ đang bước xa. Và tiếp theo đây sẽ là phần dự kiến thứ hai. Và chúng ta có thấy được rằng chiếc xe màu trắng đang thu hẹp một cánh lại. Chiều dài rất rộng. Và tiếp tục khá tốt vậy. Và bây giờ sẽ là phần dự kiến thứ hai khi khoảng cách đang ngày thứ 10. Chúc mừng Will Smith và chúc mừng
là chất tự rất là xinh đẹp xin mời ngày hôm nay. Okay. I'm okay. You enjoy? Yes. This is the first time I. Experience, a good experience, right? Your first time's always the best. Rồi, ông bóng gái. Nhanh đi. Rồi, cảm ơn em rất nhiều. Okay, thank you so much. Xin mời bạn về vị trí của mình. Ross, Mr. Ross. Focus, please pay attention. Đẹp quá mà. Và bây giờ, quý vị hãy cùng đến với tiết mục thứ hai. Đây sẽ là một trong những trải nghiệm còn tuyệt vời hơn ở vòng 1 nữa. Và bây giờ, how about your next move? Well, I've noticed that here in Saigon there's a real parking problem. All these people who used to ride motorbikes and all driving cars now, you can't get parked anywhere. And I've come up with a solution. So if anybody watches what I do here, they'll always get one final parking space. Và cái thưa quý vị, và bây giờ sẽ là một những trải nghiệm rất là đặc biệt của ông ấy. Và điều ấn tượng với giao thông ở Sài Gòn đó là xe quá đông, vừa xe máy vừa xe hơi, và kiếm được chỗ đậu xe là rất khó. Và làm sao đậu xe thật là nhanh để tiết kiệm thời gian. Và bây giờ sẽ là phần đậu xe ngược của ông Russ Swift quý vị ạ. Như quý vị có thấy, khung thành được tạo ra bởi hai chiếc xe màu trắng và màu đen. Nhiệm vụ của Russ Swift phải làm sao đậu xe vào chính giữa một cách nhanh nhất có thể với một con Swift một mà thôi. Và bây giờ xin mời Russ Swift hãy lựa ra một vị khán giả đi nào. Nào, thôi Russ Swift đi nào. Rồi, xin mời bạn. Rất tuyệt vời, rất mau nữa. Bạn có thể đi tắt vào bên này cũng được. Và bây giờ sẽ mời bạn lên đây gặp gỡ ban tổ chức để ký tên vào bản di chúc của mình. Di chúc. And you, what's your name? My name is Kay. Kay, do you drive? Not yet. Would you like some lessons? Rồi, ký một cái là ở cái gì cử chỉ trách nhiệm. Rồi, cảm ơn bạn. Oh, he's a drifter. Oh, he's a drifter. Drifter, bạn đi luôn. Đi đi không? Video game. So you want to try the real thing? Rep trong game á. Yeah, just like the game. Em muốn thử cái gì không? Just like doing the game. Thử. Ok, thử lên. Yeah. We gonna have some drink. Okay, coffee over here. Đừng nói. Vâng, xin mời bạn vào vị trí phụ lái của mình. Chỉ việc ngồi im mà hưởng thôi nha. Ok, thắt chặt dây rồi. Rất may mắn, rất may mắn. Cái đó là cái cầm số của mình đụng vô nha. Bây giờ hãy chú ý được nhìn của chiếc Subaru WRX Etion, động cơ cực kỳ mạnh mẽ. Hãy chờ đón xem và chờ đón xem. 3, 2, 1, let's go! Reverse Smoky! Nếu như việc một lần nữa, chiếc xe màu trắng sẽ thu hẹp khoảng cách lại. Rất hồi hộp. Nếu là người chúng ta không biết không, khi mà vẫn đang bị thu hẹp khoảng 1,5 tấn xe, chỉ có 1,5 tấn chiếc xe nào thôi. Rất đẹp ba quý vị, rất thơm biệt. Rất đẹp thiệt. Bây giờ sẽ là một kỳ tiếp theo và tiếp theo là công nghệ thực tế rồi. Khung thành đang lúc nhỏ chỉ là chỉ hơn một giây thôi. Rất tuyệt vời, một trận đấu này đến từ Russ Swift. Okay, good try, guys. Yes, I'm very enjoying this. Thank you for my first time. You go try that on the game now. Okay. Ok, cảm ơn bạn rất nhiều. So good. Và bây giờ sẽ là thử thách tiếp theo dành cho Russ Swift và ông ấy sẽ phải cố gắng vượt qua thử thách này. Can you introduce about the next move? The next move is my trademark move. We actually use that
maneuver on a TV commercial about 30 years ago. It was banned. But so we had to go up with something else, and there's something else we came up with. Made it worthy of being voted the world's most imaginative TV commercial that year. That's how we came up with Swift Parking. Cái thưa quý vị, và đó chính là phần thử thách Swift Parking. Đây chính là một trong những kỷ niệm không biết là vui hay buồn đối với ông ấy, bởi vì ông chính là người đầu tiên suy nghĩ ra cách vượt thử thách và pha mạo hiểm cực kỳ nguy hiểm này, và ông đã từng trình diễn lần đầu tiên tại một TV show ở nước ngoài, và chương trình đó đã bị cắt sóng. Bởi vì sao? Bởi vì nó quá nguy hiểm và rất nhiều thanh niên đã bắt chước ông ấy và phải nhập viện. Bây giờ không biết ngày hôm nay mọi người đủ tự tin